Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một món ăn sáng ngon, bổ, rẻ, nhanh, gọn, lẹ dành cho những ngày bận rộn cuối năm. Với cách pha bột lần này chỉ cần bột năng, bột gạo, nhưng mà cách pha bột đặc biệt hơn, bánh vẫn mềm ngon dù để tủ lạnh qua ngày hôm sau. Phần nhân thì rất là đặc biệt. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Công thức lần này mình sẽ dùng 150g bột gạo và 100g bột năng rây vào tô. Đây là một bí quyết nhỏ giúp cho bánh mềm ngon và bột trắng là thêm 1 muỗng cà phê nước chanh và 1 muỗng canh dầu ăn. Phần nước thì Hana sử dụng 350ml nước. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình sẽ khuấy từ từ cho tới khi hỗn hợp bột hơi sệt lại. Làm như vậy, phần bột bánh sẽ mềm ngon hơn, phần dầu không bị nổi lên mặt bột. Sau khi khuấy hỗn hợp sệt xong, lúc này mình mới cho hết phần nước còn lại, khuấy đều và để qua một bên. Cho một cái son nhỏ lên bếp, cho vào 350ml nước, 1/2 muỗng cà phê muối, khuấy đều, đậy nắp lại và nấu sôi. Khi nước sôi thì tắt bếp, khuấy tô bột lên, vừa khuấy vừa đổ nước sôi này vào. Mình đừng đổ vào hết một lần, kẻo bột chín, bột không được mỏng khi tráng bánh. Xong phần bột mình sẽ để qua một bên. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Nhân hôm nay thì Hana sử dụng 5g nấm mèo. Sau khi rửa thật sạch, ngâm nước ấm cho nấm mèo nở. Mình đem rửa một lần nữa và cắt sợi nhỏ ngắn khoảng 1,5cm. 50g hành lá mình cũng cắt nhỏ, đầu hành mình để riêng. 150g hành tây mình cũng cắt hạt lựu. Trước tiên để xào nhân thì cho vào 1 muỗng canh dầu ăn, sau đó cho gốc hành trắng vào phi thơm. Khi hành vàng và thơm thì cho nấm mèo vào, xào khoảng 2 phút để khử hôi mùi nấm. Sau đó lấy phần hỗn hợp này ra để qua một bên. Hôm nay Hana chia sẻ thêm một cách làm nhân rất là đặc biệt, thơm ngon. Trước tiên mình đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho hết hành tây cắt hạt lựu vào, xào cho tới khi hành vàng và thơm. Làm như vậy phần nhân mình sẽ không bị ra nước. Sau đó cho hết phần hành tây này ra ngoài chén để qua một bên. Đây là cách làm của bạn Hùng Vũ đã chỉ cho Hana. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Cho chảo trở lại bếp, mình cũng đun nóng thêm 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Thịt heo thì Hana sử dụng 200g thịt heo. Mình cho vào, đảo đều cho phần thịt này săn lại. Gia vị nêm vào gồm có 1/2 muỗng cà phê đường cát và 1/2 muỗng cà phê bột nêm. Xào khoảng 3 phút cho phần thịt này hơi chín. Sau 3 phút cho vào 100g tôm cắt hạt lựu nhỏ và xào cho tới khi hỗn hợp này chín hoàn toàn. Khi tôm thịt chín thì mình mới cho phần hành tây xào lúc nãy vào và hành lá cắt nhỏ. Để ngon hơn,
thì mình nêm thêm 1 muỗng cà phê tiêu đập dập, ngon hơn là tiêu xay, và 2 muỗng canh hành phi đảo đều lên, sau đó tắt bếp. Có nhân, có thịt rồi, mình mới đi đổ bánh. Phần nấm mèo và hành phi lúc nãy, bây giờ mình mới cho vào tô bột khuấy đều lên. Làm như vậy, phần bột bánh khi ăn vào sẽ có độ dai dai sực sực của nấm mèo, rất là ngon. Cách đổ bánh thì giống như mỗi lần Hana chia sẻ, nên Hana cũng không nhắc lại. Cô bác anh chị và các bạn có thể theo dõi. Nếu cô bác anh chị và các bạn muốn ăn bánh mỏng thì mình sẽ lắc chảo khoảng 1 tới 3 giây, sau đó mình đổ phần bột thừa ra, đậy giấy nến lên. Phần bột này mình sẽ nấu khoảng 30 giây là bột chín. Nếu muốn ăn bánh có bột dày hơn một xíu thì mình sẽ lắc chảo khoảng 5 giây, sau đó mới đổ phần bột ra. Bột này dày hơn nên mình sẽ nấu khoảng 40 giây. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết. Sau khi lấy bánh ra, để cái bánh hơi nguội một xíu là mình có thể gói nhân vào. Với cách làm vô cùng đơn giản, nhanh gọn lẹ này, cô bác anh chị và các bạn có thể chuẩn bị một bữa sáng cho gia đình của mình vào những ngày bận rộn cuối năm. Đây là công thức bánh rất là mềm ngon, nhân bánh thì vô cùng đậm đà. Nước mắm, nước tương Hana có để công thức phía dưới, cô bác anh chị và các bạn tham khảo nha. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau.